dùng 2 lớp cánh, một lớp cánh nhỏ, một lớp cánh vừa và 2 cánh rời của lớp cánh nhỏ. Cái này mình tự cắt từ giấy vụn. Mình vuốt lớp cánh nhỏ trước nha các bạn, và dán lớp cánh nhỏ này trước luôn.
tận dụng giấy thừa nên là mình đã dùng giấy thừa đó để cắt đài rời. Mình không cắt cái đài mà theo khuôn kia. Giấy can rất là đắt các bạn. Nếu mà mình cắt đài bằng khuôn thì rất là phí. Ở video này mình không có hướng dẫn cắt lá. Các bạn nếu không biết cắt thì có thể tham khảo trong clip hướng dẫn làm lá giấy mỹ thuật nha. Và kẽm giấy thì bạn dùng màu trắng sẽ đẹp hơn, vì mình hết rồi nên mình dùng tạm màu xanh này á. Một cái lưu ý nữa là nếu như mà bạn lót bên dưới bằng một tấm mút xốp có độ đàn hồi thì vẽ gân nó sẽ rất là khỏe và rất là đẹp, sắc nét, không có cực khổ như mình đâu.
cắt đài và dán tương tự như nụ thì mình được một cái bông như thế này. Phần lên cành cho bông mình không thể thực hiện cho các bạn xem được vì mình không có người quay giúp. Nhưng nói chung là nó không khó và mình đã làm nụ rồi thì các bạn có thể hình dung và làm theo nha. Mình quay cái bông mình hoàn thiện rồi nè, các bạn xem cách mình lên cành nha. Mình lấy một cái sợi kẽm nhỏ hơn thì để làm nụ như cho nó giống. Còn phần cành của bông thì nó sẽ to hơn một tí. Mình ghép như thế này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi clip hướng dẫn của mình và chúc các bạn làm được một cành hoa bằng giấy can thật đẹp nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.